Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tăng Thư Sinh Tứ Tập 36. Khoa học giao tiếp bằng thần thức và sự hệ trọng của lòng chí thành, đập tan hoài nghi của giới học giả phương Tây. Sau khi giải thích tầm quan trọng của việc cầu nguyện và hộ niệm trong giai đoạn trung ấm, cuốn sách tiếp tục đối diện với một câu hỏi mà rất nhiều người phương Tây từng đặt ra, một câu hỏi đầy hoài nghi, mang tính duy vật. Việc người sống ngồi đọc cuốn từ thư hay tụng kinh gõ mõ để hướng dẫn cho người chết là một điều hoàn toàn vô lý. Một khi cơ thể vật lý đã chết, bộ não đã ngừng hoạt động và tại không còn nghe được nữa, thì làm sao người quá cố có thể tiếp nhận được những lời chỉ dẫn đó? Thoạt nhìn, đây là một nghi vấn hoàn toàn hợp lý. Bởi nếu xem ý thức chỉ là sản phẩm của bộ não vật lý, thì khi não bộ ngừng hoạt động, mọi khả năng nhận biết cũng phải chấm dứt theo. Nhưng từ thư Tây Tạng lại xuất phát từ một tiền đề hoàn toàn khác. Theo quan điểm này, bộ não không phải là nguồn gốc của ý thức. Nó chỉ là công cụ biểu hiện của ý thức trong đời sống vật chất. Khi thân xác tan rã, công cụ ấy không còn hoạt động, nhưng dòng tâm thức vẫn tiếp tục tồn tại. Vì thế, vấn đề không còn nằm ở việc người chết có nghe được âm thanh hay không, mà nằm ở việc họ tiếp nhận thông tin bằng cách nào. Từ ngôn ngữ âm thanh sang ngôn ngữ tâm thức. Trước những nghi vấn này, Hòa thượng Chogyam Trungpa đã đưa ra lời giải thích vô cùng tường tận dưới góc độ khoa học tâm linh. Hiển nhiên, người quá cố hoàn toàn không thể nghe bằng thính giác vật lý thông thường được nữa vì các cơ quan chức năng của cơ thể đã phân rã. Thế nhưng, họ vẫn nhận biết và hiểu được tất cả mọi điều xung quanh thông qua một phương thức giao tiếp cao cấp hơn. Đó là nhận biết bằng thần thức rằng sự giao tiếp trong cõi trung ấm không diễn ra thông qua tại, mặt hay ngôn ngữ vật lý. Nó diễn ra ở cấp độ trực tiếp hơn. Đó là sự tiếp xúc giữa các dòng tâm thức. Nói cách khác, điều được truyền đi không phải là âm thanh, mà là ý nghĩ, không phải là lời nói, mà là tư tưởng đứng phía sau lời nói. Đó là lý do tại sao trong truyền thống Tây Tạng, người ta đặc biệt nhấn mạnh đến việc đọc kinh bằng sự tập trung và thành tâm, bởi điều có tác dụng không phải là âm lượng lớn hay nhỏ, cũng không phải số lần tụng niệm nhiều hay ít, mà là chất lượng của tâm niệm được gửi gắm trong đó. Hòa thượng Chogyam Trungpa nhấn mạnh rằng, sự giao tiếp giữa người sống và người chết trong giai đoạn trung ấm thực chất là sự theo dõi và bắt sóng bằng tư tưởng, hay chúng ta thường gọi là thần giao cách cảm, chứ không thông qua làn sóng âm thanh của ngôn ngữ nói. Từ quan điểm này, chúng ta được dẫn đến một kết luận rất đáng chú ý. Nếu thần thức tiếp nhận trực tiếp tư tưởng thay vì âm thanh vật lý, thì điều quan trọng nhất không nằm ở ngôn ngữ. Người sống đọc kinh hay cầu nguyện sẽ phát ra năng lượng tạo thành luồng tư tưởng gửi gắm đến hương linh. Lúc này sẽ như trầm thụ sóng trực tiếp bằng thần thức. Cho nên khi đó, một bài kinh bằng tiếng Tây Tạng, một lời cầu nguyện bằng tiếng Việt, một đoạn kinh bằng tiếng Phạn, hay thậm chí một lời nhắn nhủ chân thành của người thân, về bản chất đều có thể trở thành phương tiện trợ giúp. Thần thức người chết vẫn có thể thấu hiểu một cách trọn vẹn và chính xác ý nghĩa của lời hướng dẫn đó. Điều quyết định là người gửi có thực sự đặt tâm mình vào đó hay không. Bởi trong cách nhìn của từ thư Tây Tạng, thần thức không tiếp nhận từng chữ, nó tiếp nhận năng lượng và ý hướng ẩn chứa phía sau từng chữ ấy. Một lời cầu nguyện được đọc như một thủ tục máy móc có thể rất dài nhưng ít tác dụng. Trong khi một lời khuyên ngắn ngủi xuất phát từ tình thương chân thật, đôi khi lại có sức lấy động mạnh mẽ hơn rất nhiều. Hộ niệm không phải là nghi thức mà là sự đồng hành chính. Vì vậy, hộ niệm trong truyền thống Tây Tạng không đơn thuần là đọc một cuốn sách cho người chết nghe, cũng không phải cố gắng nói chuyện với người âm theo nghĩa thông thường. Mục đích sâu xa hơn là giúp thần thức đang bối rối nhận ra điều gì đang diễn ra với chính mình. Nhạc họ buông bỏ sợ hãi, buông bỏ luyến ái, buông bỏ oán hận. Nhạc họ nhớ đến ánh sáng, nhớ đến những điều thiên lành và giữ tâm bình an trước những biến động của cõi trung ấm. Bởi theo quan điểm của tu thư Tây Tạng, trong hành trình sau cái chết, điều mà thần thức cần nhất không phải là những nghi lễ phức tạp, mà là một sự dẫn đường xuất phát từ trí tuệ,
lòng từ bi và trên hết là lòng chí thành tuyệt đối của người còn sống. Lòng chí thành và nguyên lý cảm ứng. Sau khi giải thích cơ chế giao tiếp bằng thần thức, cuốn sách tiếp tục nhấn mạnh đến yếu tố quan trọng nhất của toàn bộ quá trình hộ niệm. Lòng chí thành. Theo quan niệm Tây Tạng, việc đọc kinh hay cầu nguyện không phải là một nghi thức mang tính cơ học. Nó là một sự kết nối giữa hai dòng tâm thức. Mà đã là sự kết nối tâm thức, thì điều quyết định không nằm ở âm thanh, hình thức hay nghi lễ bên ngoài. Để thiết lập được sợi dây liên kết thần giao cách cảm này, thế giới tâm linh đòi hỏi một điều kiện tiên quyết và nghiêm ngặt, gọi là sự chân thành tối thượng của người sống. Các bậc thầy Tây Tạng thường diễn tả nguyên lý này bằng hai chữ rất đơn giản. Cấm và ung, có cấm mới có ứng, có sự chân thành thực sự mới tạo ra sự giao cảm. Nếu người sống đặt toàn bộ tình thương yêu, tâm nguyện, thì luồng tư tưởng ấy mới đủ mạnh để trở thành một nguồn năng lượng có khả năng tác động đến thần thức, người đã khuất. Và ngược lại, nếu nghi lễ chỉ còn là hình thức, được thực hiện để hoàn thành trách nhiệm cho xong, gõ mõ tụng kinh như một cái máy, thì phần cốt lõi đã không còn nữa. Khi ấy, hoàn toàn không mang lại một giá trị hay ý nghĩa tốt đẹp gì cho vong linh. Nên nhớ rằng, ở cõi trung ấm, thần thức người chết có khả năng đọc rõ mồn một từng suy nghĩ, tư tưởng của người sống. Lý do là vì thần thức không còn bị giới hạn bởi giác quan vật lý. Họ không nhìn sự việc như khi còn sống. Họ không đánh giá qua hình thức bên ngoài. Điều họ tiếp xúc trực tiếp chính là trạng thái tâm thức của những người xung quanh. Người chết có thể không nghe được lời nói bằng tai, nhưng lại cảm nhận được rất rõ sự chân thành hay giả tạo phía sau những lời nói đó. Họ biết rõ ai đang thật lòng thương xót, hướng dẫn họ và ai đang giả dối, vụ lợi. Mọi sự thiếu chân thành đều khiến thần thức của họ nhận biết ngay lập tức, từ đó có thể sinh lòng thất vọng hoặc bối rối. Vì thế, điều được xem trọng nhất trong hộ niệm không phải là đọc đúng bao nhiêu bài kinh hay thực hiện bao nhiêu nghi lễ, mà là giữ được một tâm niệm thanh tịnh, thương yêu và nhất quán trong suốt quá trình trợ duyên. Tác dụng cứu độ của lời cầu nguyện chân chính. Một thắc mắc khác cũng thường được đặt ra. Nếu ở giai đoạn trước thần thức đã từng tiếp xúc với chân tâm và bản ngã tạm thời tan rã, thì ai là người đang tiếp nhận những lời cầu nguyện ấy? Hòa thượng Chogyam Trungpa giải thích rằng, trạng thái chân tâm chỉ xuất hiện trọn vẹn đối với những bậc có công phu tu tập sâu sắc. Còn đối với đa số chúng sinh bình thường, đó chỉ là một khoảnh khắc cực ngắn như một cái chớp mắt. Ngay sau đó, các tập khí, ký ức, thói quen, hay còn gọi là các năng lượng thuộc bản ngã cũ, lại lập tức được tái sắp xếp theo các định luật, nhân quả để chuyển dịch thần thức đi đầu thai. Chính trong giai đoạn ấy, thần thức vẫn tiếp tục trải nghiệm, suy nghĩ, sợ hãi, hy vọng và chịu tác động bởi những xu hướng nghiệp lực của mình. Do đó, trong suốt thời gian ở cõi sáng này, họ vẫn ý thức rất rõ rệt những sự kiện và luồng tư tưởng xảy ra xung quanh mình. Lời cầu nguyện như một chiếc phao giữa cõi trung am. Việc đọc cuốn từ thư hay thành tâm, đọc kinh cầu nguyện cho người chết có một sức mạnh chuyển hóa vô cùng vĩ đại, mà sự hiểu biết giới hạn của khoa học chưa thể nghĩ bàn tới. Theo cách mô tả của từ thư Tây Tạng, thần thức của người bình thường sau khi chết thường không ở trong trạng thái ấn định. Họ có thể bối rối, có thể hoang mang, có thể bị cuốn theo những ký ức, nỗi sợ hoặc các lực hút nghiệp báo mà không hiểu điều gì đang xảy ra. Trong hoàn cảnh đó, lời cầu nguyện được ví như một chiếc phao giữa dòng nước xoáy. Khi luồng tư tưởng thanh tịnh, từ bi từ lời kinh của người sống phóng chiếu đến, nó sẽ giúp hương linh đang hoảng loạn, chạo đạo giữa cõi trung am thình lình bình tĩnh trở lại, định tâm và cùng cầu nguyện theo. Lưu ý, việc thành tâm đọc kinh cầu nguyện không phải vì nó giúp thay đổi luật nhân quả, mà vì điều đó giúp thần thức lấy lại sự bình tĩnh để đối diện với luật nhân quả một cách sáng suốt hơn. Khi tâm bớt hoảng loạn, bớt sân hận và bớt luyến ái, những lựa chọn của thần thức cũng thay đổi theo. Họ sẽ tự động thiết lập được định lực để siêu thoát thẳng vào những đường lành. Theo quan điểm của cuốn sách, đó chính là ý nghĩa sâu xa nhất của việc hộ niệm. Chứ không phải thấy người chết gánh nghiệp, cũng không phải xin ai đó xóa bỏ nghiệp lực, mà là giúp họ khỏi lại sự tỉnh thức đúng vào thời điểm quan trọng nhất của cuộc hành trình.
Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.